Nathan là một người giàu có. Ảnh có một căn biệt thự rất là lớn. Biệt thự của ảnh rộng 1.500 mét vuông. Nó có 9 phòng ngủ, 15 phòng tắm, hồ bơi, sân bowling, sân tennis và phòng chiếu phim. Nhưng mà ảnh không có sống ở đó. Ảnh đang ở một căn nhà khác trên cùng một khu đất. Cho nên ảnh muốn bán căn biệt thự này với giá 5 triệu đô. Nhưng mà sau 2 năm, ảnh vẫn chưa bán được. Một hôm, có một người đàn ông tên là Wilson tới coi nhà. Anh ta có vẻ rất là thích nó. Anh ta còn nói đây là căn nhà mơ ước của mình. Nhưng sau đó lại không mua. Mấy tháng sau, Wilson liên tục gọi điện cho Nathan. Anh ta nói sắp lấy vợ và muốn tổ chức đám cưới tại căn biệt thự của Nathan. Dĩ nhiên là Nathan đã từ chối. Vào một buổi sáng thứ Bảy, Nathan đột nhiên nhìn thấy Wilson và một người khác đang đứng trước cổng. Họ tưởng căn biệt thự không có người và muốn lẻn vào đó để chuẩn bị cho đám cưới. Wilson còn mời tất cả bạn bè và người thân tới dự đám cưới vào buổi chiều hôm đó. Nathan lập tức gọi cho cảnh sát. Wilson đã phải từ bỏ đám cưới trong mơ của mình và đi khỏi đó.